Chắc hẳn trong tín ngưỡng thờ cúng của người Việt, ngoài việc thờ gia tiên, thờ thần vật hay thần linh, còn một phong tục rất đặc biệt mà không phải ai cũng biết đến, đó là việc thờ bà Tổ Cô và ông Mãnh. Vậy, bà Tổ Cô là ai và ông Mãnh là ai? Họ có vai trò gì trong gia đình, trong việc bảo vệ và độ trì cho con cháu? Trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu về bà Tổ Cô. Đây là những linh hồn của những người phụ nữ chết khi còn rất trẻ, chưa lập gia đình. Những người này có mối liên kết đặc biệt với gia đình, dòng họ, và vì vậy, dù đã qua đời, họ vẫn ở lại cõi âm để bảo vệ, chăm sóc con cháu. Điều này không phải là một quy luật cho tất cả những người phụ nữ chết trẻ, mà chỉ những linh hồn có duyên với đạo Phật hoặc đạo Mẫu mới có thể trở thành bà Tổ Cô. Họ không chỉ đơn giản là những linh hồn chết sớm mà là những vong linh có sự tu tập, có khả năng bảo vệ gia đình khỏi tà ma, quấy nhiễu. Bà Tổ Cô thường được thờ riêng biệt, không đứng chung với tổ tiên. Vì theo quan niệm dân gian, họ là những linh hồn vẫn còn chưa hoàn toàn siêu thoát, còn ở lại trần gian để giúp đỡ con cháu. Đó là lý do, nếu gia đình nào có bà Tổ Cô, họ sẽ được phù hộ, đặc biệt trong những lúc khó khăn về công việc, sức khỏe, hay trong những chuyến đi xa. Những bà Tổ Cô này thường rất linh thiêng, nhưng có điều kiện riêng. Họ chỉ có thể giúp đỡ khi con cháu trong gia đình thực sự có duyên, có lòng thành. Chúng ta thường nghe rằng, mỗi gia đình có thể có từ 3 đến 4 bà Tổ Cô. Số lượng này có thể nhiều hơn hoặc ít hơn tùy thuộc vào số lượng linh hồn có duyên với gia đình trong cõi âm. Thông thường, những người mất trong gia đình, sau khi qua đời, sẽ được đầu thai, nhưng đối với những linh hồn có duyên với gia đình và có tu tập, họ sẽ ở lại dưới hình thức bà Tổ Cô để tiếp tục bảo vệ gia đình, chăm sóc các thế hệ sau. Có một điều thú vị là các bà Tổ Cô còn có sự phân chia theo vai trò qua màu sắc áo. Ví dụ, những bà Tổ Cô mặc áo màu xanh sẽ phụ trách về khoa học kỹ thuật, áo màu hồng là phụ trách giáo dục. Áo đỏ thì liên quan đến hôn nhân và gia đình, áo đen có vai trò trong sinh tử, và áo trắng thì chủ yếu về đạo đức. Mỗi bà Tổ Cô sẽ có một vai trò khác nhau, tuy nhiên, tất cả đều hướng về mục tiêu chung là giúp đỡ gia đình, bảo vệ con cháu khỏi những điều xấu, cũng như chỉ dẫn cho con cháu trong các vấn đề quan trọng. Giờ hãy cùng tìm hiểu về ông Mãnh. Ít ai biết rằng, bên cạnh bà Tổ Cô, còn có một linh hồn khác rất quan trọng trong gia đình, đó là ông Mãnh. Ông Mãnh là những người đàn ông chết trẻ, chưa lập gia đình, hoặc những người đàn ông sống độc thân và mất khi còn ở độ tuổi trung niên. Tuy không phổ biến như bà Tổ Cô, nhưng ông Mãnh vẫn đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc bảo vệ gia đình và giám sát các linh hồn trong cõi âm. Ông Mãnh thường được thờ cúng cùng với bà Tổ Cô, nhưng có một điểm đặc biệt là khi cúng lễ cho ông Mãnh, gia đình sẽ không thể gọi thẳng tên ông như với các linh hồn khác, mà chỉ có thể khấn vái khi có người nào đó có duyên với ông. Nếu có linh hồn đặc biệt trong gia đình, khi cúng ông Mãnh sẽ được phép gia nhập vào lễ cúng và giúp đỡ gia đình trong các vấn đề về sức khỏe, tài chính hoặc gia đạo. Nói đến vai trò tâm linh, cả bà Tổ Cô và ông Mãnh đều có ảnh hưởng sâu rộng trong việc bảo vệ và giúp đỡ gia đình. Khi gia đình gặp khó khăn, hay khi con cháu có những vấn đề cần giải quyết, chỉ cần có lòng thành kính, thắp nén hương trước bàn thờ, cầu xin sự phù hộ, thì bà Tổ Cô và ông Mãnh sẽ giúp đỡ và phù trì. Đặc biệt trong những dịp quan trọng như lễ cúng gia tiên, ngày Tết, giỗ chạp, gia đình sẽ cầu nguyện để được các linh hồn này bảo vệ, mang đến sự bình an và tài lộc. Vậy thì khi thờ cúng bà Tổ Cô và ông Mãnh, bạn cần lưu ý một số điều. Đầu tiên, bàn thờ của họ thường được đặt thấp hơn bàn thờ của tổ tiên, bởi vì họ là những linh hồn chưa hoàn toàn siêu thoát. Bàn thờ này thường đơn giản, không cần quá cầu kỳ, chỉ cần một ít đồ cúng như nến, hương, đèn và ảnh của bà Tổ Cô hoặc ông Mãnh. Việc thờ cúng phải thật thành tâm, có vậy các linh hồn này mới giúp đỡ gia đình được. Hãy nhớ rằng, bà Tổ Cô và ông Mãnh không chỉ là những linh hồn bình thường, họ là những người đã có một mối liên kết đặc biệt với gia đình. Và chính vì vậy, việc thờ cúng và cầu nguyện đúng cách sẽ giúp con cháu trong gia đình gặp may mắn, tránh được những điều xui xẻo. Và một điều quan trọng, dù là thờ cúng gia tiên hay bà Tổ Cô, ông Mãnh, điều quan trọng nhất chính là tấm lòng thành kính của người thờ cúng. Việc thờ cúng bà Tổ Cô và ông Mãnh là một phần không thể thiếu trong tín ngưỡng của nhiều gia đình Việt Nam.
Tuy không phải ai cũng hiểu rõ về các vị linh hồn này, nhưng mỗi gia đình đều có một sự kính trọng và tôn vinh nhất định. Việc thờ cúng, đặc biệt là thờ bà tổ cô và ông Mãnh, không chỉ đơn thuần là một phong tục mà còn là một hình thức giúp con cháu kết nối với tổ tiên, gia đình và những linh hồn đã khuất. Thực tế, không phải ai cũng chú trọng đúng mức đến việc thờ cúng này. Nhiều người thờ cúng chỉ vì theo thói quen hay vì nghĩ rằng đó là việc cần phải làm. Nhưng để việc thờ cúng thực sự hiệu quả và có ý nghĩa thì cần có một tâm thế thành kính, một tấm lòng thật sự đối với các linh hồn. Khi thờ cúng bà tổ cô và ông Mãnh, điều quan trọng nhất là phải thực hiện theo đúng nghi thức, đúng tín ngưỡng. Mặc dù không cần quá nhiều đồ cúng phức tạp, nhưng các gia đình cần chú ý đến cách bày trí bàn thờ sao cho tôn nghiêm và trang trọng. Các vật phẩm như hương, đèn, nước, trái cây không chỉ là lễ vật, mà chúng còn là cách để thể hiện lòng biết ơn, tôn vinh và cầu nguyện sự bảo vệ từ các linh hồn này. Tuy bàn thờ bà tổ cô và ông Mãnh thường không cần quá cầu kỳ, nhưng mỗi gia đình cần phải biết rằng, dù là việc thờ cúng đơn giản, nếu làm với lòng thành thì sẽ mang lại những hiệu quả không ngờ. Các lễ vật có thể không quá đắt tiền, nhưng sự thành kính, lòng chân thành mới là điều quan trọng nhất. Bên cạnh đó, việc thờ cúng bà tổ cô và ông Mãnh cũng mang một ý nghĩa sâu sắc trong việc duy trì sự hòa thuận trong gia đình. Nếu gia đình nào đang gặp phải những vấn đề trong cuộc sống như khó khăn tài chính, tranh cãi trong các mối quan hệ hay các sự cố bất ngờ, thì việc cầu xin sự giúp đỡ từ bà tổ cô và ông Mãnh là một trong những cách mà nhiều gia đình tin rằng sẽ giúp mọi việc suôn sẻ, bình an hơn. Việc tổ chức lễ cúng cho bà tổ cô và ông Mãnh không chỉ là một việc làm trong các dịp lễ Tết, mà có thể được thực hiện vào bất kỳ lúc nào khi gia đình cần sự hỗ trợ. Điều này có thể là trong những lúc khó khăn, hoạn nạn, hoặc khi gia đình có sự kiện quan trọng như khai trương cửa hàng, làm ăn buôn bán, hay khi con cái muốn cầu xin được bảo vệ và bình an. Khi làm lễ cúng, gia đình có thể sử dụng những lễ vật đơn giản nhưng đầy đủ, bao gồm hương, nến, nước, hoa và trái cây. Thậm chí, một số gia đình có thể thêm vào các món ăn đặc biệt mà họ tin rằng bà tổ cô và ông Mãnh sẽ ưa thích, như xôi, bánh trái, hoặc những món ăn truyền thống trong gia đình. Tuy nhiên, không cần phải làm quá cầu kỳ, chỉ cần lòng thành kính, biết ơn là đủ. Ngoài những lễ vật, gia đình cũng cần chú ý đến cách cúng và thời gian cúng. Thông thường, gia đình sẽ cúng vào các dịp như ngày Giỗ Tổ, ngày Mùng 1 và ngày Rằm, những ngày lễ trong năm hay khi có sự kiện quan trọng trong gia đình. Khi thực hiện nghi lễ cúng, người trong nhà có thể khấn vái với những lời cầu nguyện như mong muốn sức khỏe, tài lộc, công danh và sự bình an cho gia đình. Đặc biệt, khi gặp những sự cố lớn như bệnh tật, tai nạn hay gặp phải khó khăn trong công việc, người dân sẽ thắp hương cầu nguyện để được bà tổ cô và ông Mãnh phù hộ. Lòng thành kính là yếu tố quyết định trong việc thờ cúng, không phải lễ vật hay nghi thức. Chúng ta đều biết rằng, những linh hồn như bà tổ cô và ông Mãnh là những người rất linh thiêng và có khả năng giúp đỡ con cháu khi cần thiết. Tuy nhiên, nếu cúng mà không thành tâm, những linh hồn này cũng sẽ không thể nào trợ giúp được. Đó là lý do vì sao trong khi cúng, gia đình cần phải có sự nghiêm túc và tôn trọng. Việc cúng cho bà tổ cô và ông Mãnh không chỉ là cầu xin sự may mắn, tài lộc mà còn là một cách để thể hiện lòng kính trọng đối với tổ tiên, dòng họ. Chúng ta nên nhớ rằng, họ là những linh hồn đã khuất nhưng vẫn ở lại để giúp đỡ gia đình, không phải vì họ còn tình cảm hay dương thế mà vì họ có duyên và nhiệm vụ tiếp tục bảo vệ dòng họ. Nếu gia đình thành tâm và cẩn trọng trong việc thờ cúng, sẽ nhận được sự phù hộ, bảo vệ và hướng dẫn từ bà tổ cô và ông Mãnh. Dù là giúp đỡ về tài chính, gia đình êm ấm hay giúp vượt qua các khó khăn trong cuộc sống, những linh hồn này sẽ là một phần vô hình nhưng mạnh mẽ trong việc che chở con cháu. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá về bà tổ cô và ông Mãnh, những linh hồn linh thiêng có vai trò đặc biệt trong tín ngưỡng thờ cúng của người Việt. Hy vọng qua video này, bạn đã hiểu rõ hơn về ý nghĩa và vai trò của họ trong gia đình, cũng như các phong tục thờ cúng xung quanh bà tổ cô và ông Mãnh. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung thú vị khác nhé. Nếu có bất kỳ thắc mắc nào hoặc bạn muốn chia sẻ thêm ý kiến, hãy để lại comment bên dưới. Mình sẽ rất vui khi được trò chuyện và giải đáp cùng bạn. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.